Dịch thuật Vạn Tín xin gửi lời chào trân trọng tới quý vị và các bạn. Bạn là một doanh nghiệp phần mềm muốn ứng dụng của mình phổ biến hơn với người dùng toàn cầu và đạt được thứ hạng cao trên các chợ ứng dụng. Hay bạn cần cập nhật nhiều ngôn ngữ trên website để sản phẩm dịch vụ đến với các thị trường mới. Chắc chắn bạn sẽ phải nhờ cậy tới dịch vụ dịch thuật chuyên nghiệp. Nhưng mặt khác, nếu muốn mang đến cho những người dùng trải nghiệm tuyệt vời hơn, khiến họ yêu thích ứng dụng của bạn hơn, hoặc nếu bạn muốn website của mình trở nên thân thiện với khách hàng ở từng khu vực cụ thể, bạn sẽ phải tìm đến dịch vụ bản địa hóa. Thực tế, bản địa hóa có thể coi là một dịch vụ trọn gói và cao cấp hơn so với dịch vụ dịch thuật đơn thuần. Nếu như trong dịch vụ dịch thuật, yếu tố chúng ta quan tâm là dịch chuẩn, chính xác, thì với dịch vụ bản địa hóa, sản phẩm sau khi trải qua quá trình bản địa hóa vừa phải đáp ứng yếu tố chính xác mà vẫn phải đảm bảo các yếu tố thân thiện và phù hợp với nhóm đối tượng khách hàng được nhắm tới ngay từ đầu. Quy trình bản địa hóa của Vạn Tín được thiết kế trọn gói trong 7 bước, từ khi tiếp nhận yêu cầu tới khi bàn giao thành phẩm theo tiêu chuẩn tham chiếu từ Hiệp hội Toàn cầu hóa và Bản địa hóa quốc tế GALA. Kết hợp với các công cụ hỗ trợ dịch thuật và quản lý dự án tiên tiến nhất, nội dung bản địa hóa của Vạn Tín đảm bảo độ chính xác vượt trội, đạt trên 99,8%. Bên cạnh đó, còn tạo được màu sắc riêng cho nội dung được bản địa hóa để các nội dung chạm được đúng thị yếu và văn hóa của người dùng trực tiếp. Trong những năm qua, Vạn Tín đã tiến hành bản địa hóa nhiều loại hình nội dung khác nhau, từ phần mềm ứng dụng, game, app tới các nội dung như website, marketing và truyền thông. Với bề dày kinh nghiệm triển khai các dự án bản địa hóa cho các đối tác lớn từ nhiều năm qua, Vạn Tín tự hào là đối tác thực hiện dịch vụ bản địa hóa uy tín, tin cậy, góp phần làm nên thành công của các doanh nghiệp trong và ngoài nước. Để tìm hiểu thêm về dịch vụ thú vị và tiềm năng này, hoặc nếu bạn đang băn khoăn thì phải lựa chọn giữa dịch thuật thông thường và bản địa hóa, đừng ngần ngại liên hệ với dịch thuật Vạn Tín qua website dịch-thuật-vạn-tín.com hoặc qua hotline 0906 246 555. Vạn Tín luôn có giải pháp tốt và tiết kiệm nhất cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại!